Hello. Now I will guide you 3 new words. The first word is bird. Bird. What is this? What is this? What is this? Is a bird. Đó là cái gì? What is this? Đó là một con chim. Is a bird. Bird. B-I-R-D. B-I-R-D. Bird. Is a bird. Okay. Next. What is this? What is this? What is this? Is an elephant. Is an elephant. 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 Is an elephant. E-L-E-P-H-A-N-T. E-L-E-P-H-A-N-T. Elephant. Is an elephant. What is this? Is an elephant. Đó là cái gì? What is this? Is an elephant. Okay, next. What is this? Đó là cái gì? What is this? Is a chicken. Đó là một con gà. Is a chicken. Is a chicken. Is a chicken. Chicken. Is a chicken. Is a chicken. Okay. C-H-I-C-K-E-N. C-H-I-C-K-E-N. Is a chicken. What is this? Is a chicken. Ok. Các con nhớ luyện tập cho cô câu hỏi đó là cái gì và đó là một con gì nhá. Đó là cái gì? What is this? Và trả lời đó là một thì là is a các con nhá. Ok, bye bye. Chúc con học tốt.